bạn trai mới của Triệu Lệ Dĩnh đã bị các tay săn ảnh chính thức công bố. Giới săn ảnh chính thức công bố mối quan hệ mới của Triệu Lệ Dĩnh chỉ bằng lời nói, nhưng không thể đưa ra bất kỳ bằng chứng nào. Ngay cả việc mất tích của đạo diễn cũng là bịa đặt. Thời gian và không gian ở Bắc Kinh và Thượng Hải bị bóp méo một cách tùy tiện, và quyền riêng tư của trẻ em bị biến thành công cụ để tạo ra lượt truy cập trực tuyến. Trong vở kịch lố bịch này, sự thật duy nhất là lan truyền tin đồn không tốn kém gì, trong khi nạn nhân phải trả giá đắt khi những tiết lộ chỉ cần trí tưởng tượng chứ không cần bằng chứng cụ thể. Bất kỳ ai trong chúng ta cũng có thể trở thành nhân vật mất tích tiếp theo. Bạn trai mới của Triệu Lệ Dĩnh đã bị các tay săn ảnh chính thức công bố ngay khi họ vừa mở miệng, khi Lưu Đại Chui thản nhiên nhún vai trong buổi phát trực tiếp và tuyên bố rằng đạo diễn Triệu Đức Ân đã biến mất không dấu vết. Một câu hỏi chợt nảy ra trong đầu tôi, phải chăng giới săn ảnh ngày nay đã trở nên tồi tệ đến mức họ chỉ dựa vào lời nói để làm nên điều kỳ diệu. Buổi phát trực tiếp diễn ra vào ngày 3 tháng 2 năm 2026. Trước khi bánh bao Tết Nguyên đán được dọn lên bàn, tin đồn giật gân của ông ta đã bị lộ. Thông điệp cốt lõi rất đơn giản, ông ta đã biến mất, chúng ta không thể tìm thấy ông ta nữa. Không hình ảnh, không video, chỉ có lời nói của ông ta và một loạt bình luận, và ông ta đã nói rằng một đạo diễn đang ở Đài Bắc chuẩn bị cho bộ phim mới cùng bạn gái hơn 10 năm của mình đã biến mất. Chiêu trò này thậm chí còn hiệu quả hơn cả việc hoán đổi khuôn mặt bằng AI trong các video ngắn. Áp phích phim chính thức của đạo diễn đã được tung lên vào đầu năm 2026 và truyền thông Đài Loan thậm chí còn chụp ảnh ông ta và bạn gái Ngô Khắc Hy làm việc ngoài giờ tại studio vào ngày 14 tháng 3. Cuộc sống và công việc của ông ta vẫn diễn ra theo cùng một lịch trình như 10 năm trước. Làm thế nào mà lời nói của Lưu Đại Chui lại trở nên hoàn toàn biến mất? Vậy, định nghĩa của biến mất đơn giản chỉ là không bị paparazzi nhìn thấy. Điều nực cười hơn nữa là, để khiến vụ mất tích này có vẻ dễ truy vết, anh ta đã tung ra một chi tiết chí mạng, tuyên bố đã chụp ảnh Triệu Lệ Dĩnh ở Thượng Hải cùng con của cô ấy. Tôi đã kiểm tra kỹ lưỡng, và thời điểm anh ta ám chỉ trong buổi phát trực tiếp là đầu tháng 2, khi chính Triệu Lệ Dĩnh đang ở Bắc Kinh tham dự một hội thảo cho bộ phim truyền hình mới của cô ấy. Những người xây dựng thành phố, thông cáo báo chí chính thức và hình ảnh từ sự kiện cho thấy rõ điều này. Bắc Kinh và Thượng Hải, cách nhau hơn 1.000 cây số, bị thu nhỏ lại chỉ còn một inch trong câu chuyện của giới săn ảnh. Loại bằng chứng bị bóp méo về không gian và thời gian này không phải là vấn đề năng lực chuyên môn, mà là do quá lười biếng để kiểm tra thông tin cơ bản, hoặc đơn giản là không quan tâm. Thành thật mà nói, tôi quá quen thuộc với chiêu trò này. Đầu tiên, họ đưa ra một kết luận mơ hồ nhưng gây chấn động, người đó đã mất, rồi thêm vào một chi tiết có vẻ thật để đánh lạc hướng dư luận. Một khi tranh cãi leo thang, chi phí làm sáng tỏ sự thật lớn hơn nhiều so với việc lan truyền tin đồn, và một khi sự ồn ào lắng xuống, ai còn nhớ khuôn mặt tự tin từ buổi phát trực tiếp ngày 3 tháng 2, họ đang đặt cược rằng trí nhớ của công chúng chỉ kéo dài 7 giây. Lần này, họ thậm chí còn xảo quyệt hơn, cố gắng lôi kéo con trai của Triệu Lệ Dĩnh, Tương Hương, vào mớ hỗn độn, sử dụng hình ảnh mờ nhạt của đứa trẻ để củng cố câu chuyện của người lớn. Điều này không chỉ trơ trẽn mà còn độc ác. Phải chăng lưu lượng truy cập quan trọng hơn bất cứ điều gì khác khi nói đến việc vượt qua ranh giới đỏ về quyền riêng tư của trẻ vị thành niên? Như vậy, trong vở kịch lố bịch này, ai mới là người thắng thực sự? Giới săn ảnh chỉ với vài lời nói đã tạo ra một cơn sốt truyền thông kéo dài hàng tháng trời, cộng thêm cư dân mạng góp phần tạo ra lượt nhấp chuột và tin đồn. Còn Triệu Lệ Dĩnh, người vừa bị chính thức công bố, lại vừa bị bỏ rơi, đã phải trả giá như thế nào? Cô ấy phải liên tục thay đổi lộ trình di chuyển để tránh ống kính máy ảnh luôn hiện diện, làm tăng chi phí an ninh và thậm chí hạn chế không gian giao tiếp xã hội bình thường của con mình. Studio của cô phải đối phó với vô số câu hỏi vô căn cứ, và các cuộc thảo luận về công việc của cô luôn đầy rẫy những lời đồn thổi. Cuối cùng, tất cả chi phí đều được chuyển sang những người muốn có một cuộc sống yên tĩnh và tập trung vào công việc. Hiện tại chưa có bằng chứng cụ thể nào về mối quan hệ tình cảm giữa Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Âm. Tất cả bằng chứng đều gián tiếp, và sự thật vẫn cần được xác nhận bởi những người liên quan. Bài phân tích sau đây sẽ xem xét diễn biến tin đồn, những điểm gây tranh cãi, thái độ của người hâm mộ và những quan sát trong ngành. Dòng thời gian tin đồn, mầm mống hợp tác đã được gieo. Tháng 11 năm 2023, trong quá trình quay phim Bí mật của Chao Yan, những thước phim hậu trường cho thấy đạo diễn Chao Dae-in thường xuyên tập trung máy quay vào Chao Lia-hin. Với nữ diễn viên chính Shin Cha-hee nói đùa rằng đạo diễn chỉ có mắt nhìn Chao Yan thôi. Sự quan tâm đặc biệt này trong quá trình hợp tác chuyên nghiệp đã trở thành điểm khởi đầu cho những tin đồn, nhưng nó có thể chỉ đơn giản phản ánh sự đánh giá cao của đạo diễn dành cho nữ diễn viên chính. Tin đồn lan truyền về chuyến đi Pháp của Triệu Lệ Dĩnh. Tháng 2 năm 2024, cư dân mạng phát hiện Triệu Lệ Dĩnh ở Paris cùng một người đàn ông mặc áo sơ mi kẻ caro. Những chi tiết như người đàn ông trả tiền và giữ khoảng cách được cho là
tránh gây nghi ngờ. Trong giai đoạn đầu của mối quan hệ, mặc dù không thấy mặt người đàn ông, nhưng phong cách ăn mặc của anh ta rất giống với hình ảnh trước đây của Triệu Lệ Dĩnh, làm dấy lên nhiều đồn đoán. Phát hiện khoảnh khắc ngọt ngào bằng công nghệ. Tháng 3 năm 2024, người hâm mộ tìm kiếm những khoảnh khắc ngọt ngào trong vlog của Triệu Lệ Dĩnh bằng cách chú ý đến những chi tiết như hình ảnh phản chiếu của một người trong kính AR và cả hai mặc áo sơ mi kẻ caro giống nhau. Mặc dù những mẩu thông tin rời rạc này không phải là bằng chứng trực tiếp, nhưng chúng tiếp tục lan truyền trên mạng xã hội, khiến tin đồn lan rộng. Video quay cảnh anh ta chơi với con trai trở thành tâm điểm chú ý. Tháng 5 năm 2024, các tay săn ảnh đã ghi lại hình ảnh một người đàn ông đeo mặt nạ dùng chìa khóa phòng để ra vào nhà của Triệu Lệ Dĩnh và chơi đùa với con trai cô. Những động tác thuần thục của người đàn ông khi bế đứa trẻ rất giống với những gì đã thấy trước đây với cháu gái của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng danh tính của anh ta chưa thể được xác nhận 100%. Anh ta có thể là một người thân hoặc trợ lý. Phân tích các điểm gây tranh cãi, những điểm đáng ngờ trong chuỗi bằng chứng, tất cả các bằng chứng chắc chắn đều có liên quan gián tiếp. Ví dụ, trang phục giống nhau có thể là do gu thẩm mỹ thống nhất của nhóm sản xuất, danh tính của người đàn ông đi cùng đứa trẻ có thể là nhiều người, và thiếu lời khai trực tiếp của nhân chứng hoặc đoạn phim ghi lại tương tác thân mật. Hành vi bất thường, thái độ cởi mở trước đây của Triệu Lệ Dĩnh về việc bị chụp ảnh mà không có sự đồng ý của cô đã làm dấy lên nhiều đồn đoán do phản ứng bất thường của cô khi từ chối tạo dáng chụp ảnh ở Paris. Tuy nhiên, hành vi này cũng có thể liên quan đến các yếu tố khác như lịch trình riêng và hoàn cảnh cá nhân, và không đủ để làm bằng chứng duy nhất cho một mối quan hệ. Tương đồng về danh tính, là một đạo diễn người Miến Điện gốc Hoa từng đoạt giải thưởng quốc tế, kế hoạch sự nghiệp vươn ra toàn cầu của Triệu Đức Âm tương đồng với Triệu Lệ Dĩnh, dẫn đến sự tương đồng cao về nền tảng chuyên môn của cả hai. Tuy nhiên, chênh lệch tuổi tác 16 năm, Triệu Đức Âm 58 tuổi, và sự khác biệt về xuất thân quốc tế đã trở thành tâm điểm gây nghi ngờ của một số cư dân mạng. Thái độ của người hâm mộ rất trái chiều, những người ủng hộ lập luận rằng Triệu Lệ Dĩnh có quyền theo đuổi hạnh phúc sau khi trải qua những thất bại trong hôn nhân, và khí chất nghệ sĩ của Triệu Đế Dương phù hợp với việc chuyển sang diễn xuất điện ảnh, cho phép sự nghiệp và cuộc sống cá nhân của anh ấy bổ sung cho nhau. Những người phản đối đã đặt câu hỏi về đoạn video, chỉ ra rằng sự chênh lệch tuổi tác và xuất thân từ nước ngoài có thể dẫn đến rào cản văn hóa, và đoạn video về người mẹ với con mình bị nghi ngờ là dàn dựng để thu hút sự chú ý. Họ tin rằng những tin đồn này có thể là một cách để tạo tiếng vang cho bộ phim Bí mật của Treo Yan nhằm tranh tài tại Liên hoan phim Cannes. Quan sát ngành và góc nhìn hợp lý, khả năng tiếp thị, thời điểm tin đồn hẹn hò xuất hiện trùng với giai đoạn quảng bá phim, vì vậy không thể loại trừ khả năng đây là một chiến thuật tiếp thị nhằm tạo sự chú ý cho bộ phim. Tuy nhiên, xét đến thông lệ trước đây của nhóm quản lý của Triệu Lệ Dĩnh là chỉ đưa ra thông báo chính thức chứ không gây chú ý. Nếu mối quan hệ này là thật, họ có thể chọn thời điểm thích hợp để chính thức công khai. Giới hạn quyền riêng tư, các mối quan hệ là vấn đề riêng tư, và việc diễn giải quá mức các cảnh quay họ ở bên nhau hoặc chi tiết trang phục của họ có thể gây khó chịu cho Triệu Lệ Dĩnh và con của cô. Cô từng nói trong một cuộc phỏng vấn, người xem nên tập trung vào sự thay đổi của nhân vật chứ không phải kịch bản cuộc đời của cô ấy. Thái độ này đáng được tôn trọng, gợi ý và triển vọng. Trước khi các bên liên quan lên tiếng, công chúng nên giữ thái độ lý trí và tránh can thiệp quá mức vào đời tư của họ với tư duy điều tra. Là một diễn viên, giá trị nghề nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh nên được thể hiện qua công việc của cô, chứ không phải qua những ồn ào xung quanh các vụ bê bối của cô. Hiện tại, đạo diễn vẫn tiếp tục dự án bình thường ở Đài Bắc, trong khi Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục quay phim và nuôi con ở Bắc Kinh. Cuộc sống của họ không còn giao nhau kể từ khi hợp tác kết thúc, và tay săn ảnh tự nhận đã theo dõi hơn nửa năm, đã để lại gì ngoài một mớ hỗn độn và vài thông tin do gì không thể kiểm chứng. Liệu hắn ta có làm xói mòn thêm lòng tin của công chúng vào cái gọi là thông tin nội bộ, hay đã phá vỡ uy tín vốn đã mong manh của ngành công nghiệp này? Đây không phải là kết thúc của một vụ bê bối, mà chỉ là một màn phô trương trắng trợn về việc tạo ra lưu lượng truy cập. Khi việc tố cáo không còn đòi hỏi bằng chứng cụ thể, mà chỉ cần một tài ăn nói khéo léo và trí tưởng tượng phong phú, bất kỳ ai trong chúng ta cũng có thể trở thành nhân vật chính tiếp theo được chính thức công bố, rồi biến mất. Câu hỏi đặt ra là, khi thời điểm đó đến, ai sẽ đứng ra bảo vệ chúng ta và vạch trần sự thật đằng sau cuộc sống biến mất của chúng ta? Tóm lại, những tin đồn hiện tại thiếu bằng chứng trực tiếp và chủ yếu là sự kết hợp giữa trí tưởng tượng hợp lý của công chúng về đời tư của người nổi tiếng và hiệu ứng lan truyền trên mạng xã hội. Bất kể mối quan hệ đó là thật hay giả, sự lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh nên được tôn trọng, và sự chú ý nên quay trở lại công việc và thành tích chuyên môn của cô ấy.